Hai tên sát nhân giả làm nhân viên y tế đang âm thầm thực hiện mưu đồ đen tối của mình. Chúng tàn nhẫn dùng kim khâu miệng người phụ nữ lại, sau đó đem đến chợ đen để thực hiện những cuộc giao dịch bất hợp pháp. Cuối cùng, chúng sử dụng điện thoại của nạn nhân để đăng tin tức nói dối rằng bệnh nhân cần tự mình ra nước ngoài để dưỡng bệnh. Không chỉ vậy, chúng còn giữ lại những phần thi thể có giá trị để thỏa mãn bản thân. Dưới vỏ bọc của những y bác sĩ, chúng biến các ca phẫu thuật thành những vụ giết người máu lạnh, lợi dụng lòng tin của những nạn nhân xấu số. Đã có hàng trăm người chết trong tay chúng. Trên một chiếc xe cứu thương được mua lại, có hai anh em, cả hai đều là sinh viên hàng đầu của trường y đang mưu tính những ý đồ xấu xa. Chờ có cơ hội, khi nghe thấy ai gọi 120 là lập tức lên đường, giả làm nhân viên y tế. Khi đến địa điểm, chúng sẽ nhanh chóng đón người bị thương đi trước và tìm đủ mọi lý do để ngăn cản người nhà đi cùng. Cô gái bị thương lên xe, vì quá tin tưởng vào những thiên thần áo trắng, thường không nghi ngờ mà ngoan ngoãn làm theo chỉ dẫn. Nhưng chờ khi họ tỉnh dậy, lại phát hiện mình đã nằm trên bàn mổ, thân thể đã sớm bị đào rỗng dưới tay những kẻ máu lạnh. Một ngày đẹp trời, Daisy đi leo núi với hai người bạn thân. Khi cả nhóm đang vui vẻ cười nói, cô bỗng trượt chân. Hai cô bạn lo lắng kiểm tra vết thương cho Daisy. Có lẽ cô đã bị bong gân, không thể cử động. Không còn cách nào khác, cô bạn vội lấy điện thoại gọi 120. Mãi đến nửa đêm, xe cứu thương mới đến. Nhưng điều ba cô gái không hề biết, đến cứu viện chính là hai tên sát nhân bệnh hoạn kia. Nhìn thấy ba cô gái trẻ, hắn cũng làm kiểm tra sơ bộ y như thật, sau đó lập tức chuẩn bị đưa Daisy lên xe cứu thương. Các bạn muốn đi cùng nhưng bị chúng cản lại. Daisy một mình lên xe mà không hề có khả năng tự vệ, rồi cô bị hắn dùng mặt nạ dưỡng khí gây mê khiến Daisy bất tĩnh. Trở lại phòng bí mật, Daisy như cá nằm trên thớt. Khi chuẩn bị mổ lấy nội tạng, Alex đột nhiên chần chừ, không xuống tay. Bởi vì trước mắt hắn, Daisy thật sự quá xinh đẹp. Hắn không làm được, đành tạm thời giữ cô lại. Ngày hôm sau, Alex mang bữa sáng đến cho cô. Daisy đang vô cùng phẫn nộ, hất đổ đồ ăn xuống đất. Hắn đột nhiên nổi điên, tóm chặt lấy chân cô. Cô lập tức đá một cú vào miệng hắn, sau đó nhào tới, kề sát mặt cô đe dọa, nếu cô không nghe lời, tôi sẽ ngay lập tức lấy nội tạng của cô và bán nó đi. Daisy buộc phải ngoan ngoãn nghe lời. Đến khuya, Alex lại lén lút vào phòng bí mật để thực hiện hành vi xấu xa đê hèn của mình. Win, một tên ngốc, đang rửa vết thương cho Daisy, nhưng cô lầm tưởng hắn có mưu đồ xấu nên lập tức phản ứng tự vệ. Win luống cuống giải thích, nhưng làm sao cô có thể tin được. Daisy mắng xối xả khiến hắn bỏ ra ngoài. Rồi dù thức ăn trên sàn có sạch hay không, cô cũng nhặt lên ăn lấy ăn để. Alex đã nhìn thấy tất cả, hắn nở một nụ cười hài lòng. Tối đó, hắn mang một thùng thuốc đến, giả vờ quan tâm đến vết thương ở chân Daisy. Nhưng khi thấy cô không hợp tác, hắn lập tức cho cô một cái tát, rồi kéo mạnh cô đến bên giường, bắt cô đứng dậy đi thử 2 bước. Daisy run rẩy bước xuống, còn ngây thơ đi từng bước một, nghĩ rằng hắn thật sự quan tâm đến mình. Nhưng thực tế, hắn chỉ đang phán đoán xem cô có thể chạy trốn hay không. Để đề phòng, hắn vẫn để cô ngồi trên giường rồi. Lần này, Daisy hoàn toàn không có khả năng chống cự. Hắn lại lấy ra một chai thuốc giảm đau dụ dỗ. Chỉ cần cô hợp tác, tôi sẽ cho cô thuốc này. Không chịu nổi cơn đau, Daisy ngoan ngoãn đến lấy. Hắn nhỏ một giọt thuốc vào miệng cô mới nhận ra mình đã bị lừa nhưng đã quá muộn. Hắn lạnh lùng bẻ chân cô một lần nữa, rồi đặt bộ cố định vào. Nhân lúc cô đau đớn đến mức không còn sức phản kháng, hắn lại tiếp tục giở trò đê hèn, mất hết nhân tính. Daisy nằm trên bàn khám nghiệm tử thi lạnh lẽo, hiểu rằng nơi này chính là địa ngục. Chỉ cần không trốn thoát, mỗi ngày cô đều phải chịu sự tàn ác vô nhân đạo này. Cô biết Alex rất tàn nhẫn và thông minh, không dễ gì có thể thoát khỏi tay hắn. Nhưng Win lại khác. Cô quyết định tìm bước đột phá từ Win. Mỗi lần Win mang cơm đến, Daisy luôn cố ý hoặc vô tình thu hút sự chú ý của hắn. Win vốn ngốc nghếch, chẳng mấy chốc đã bị Daisy mê hoặc. Mỗi lần cô nhìn hắn đầy ẩn ý, trong lòng hắn như có hàng ngàn con nai đang chạy, rồi nhút nhát trùng mất. Daisy biết rõ Alex đang giám sát mọi chuyện, nhưng tất cả chỉ là một âm mưu, mục đích của cô là kích động mối quan hệ giữa hai anh em. Buổi chiều hôm đó, Win đến giao nước, Daisy giở trò để hắn lau lưng cho mình. Cử chỉ thân mật ấy làm Win mê mệt, hoàn toàn rơi vào tay cô, trực tiếp gạo nấu thành cơm với cô. Hình ảnh ấy, thông qua camera giám sát, vừa vặn lọt vào tầm mắt của Alex, khiến hắn rất khó chịu. Ngay lập tức, Alex đến tìm Win, cảnh cáo em trai Daisy chỉ đang lợi dụng cậu thôi. Cô ta chẳng khác gì một món đồ chơi cả. Tình yêu đầu tiên bị sỉ nhục khiến Win nổi cáu gào lên nói mình chỉ thích Daisy, quá mệt mỏi vì làm những chuyện phi pháp, hy vọng Alex hãy để hắn và Daisy chạy trốn. Nhưng Alex thẳng thừng từ chối. Win hoàn toàn sụp đổ, hắn liên tục đập bàn, thể hiện sự bất mãn tột cùng. Win bất lực tìm Daisy để tâm sự. Ngay lúc cô đang giả vờ an ủi hắn, thì tên Alex đáng ghét bất ngờ xông vào phòng bí mật. Win đành chán nản kéo quần lên rồi rời đi. Hóa ra, lại có một phi vụ mới. Trong hệ thống liên lạc, có người bị thương cầu cứu. Hai anh em lập tức lái xe cứu thương đến.
Có đối tượng mới, chúng cột dây treo Daisy lên, sau đó đẩy một người đàn ông trẻ tuổi vào, chúng trói chặt nạn nhân lên bàn khám nghiệm tử thi rồi cắt quần áo anh ta. Daisy liên tục hét lên, bảo chúng dừng lại. Lúc này, chàng trai cũng tỉnh lại, vùng vẫy dữ dội. Nhưng trong hoàn cảnh không có thuốc mê, hai tên sát nhân máu lạnh vẫn ngang nhiên rạch bụng anh ta để lấy nội tạng. Daisy chết điếng người. Còn thi thể của nạn nhân bị đóng gói thành rác rồi vứt bỏ. Nội tạng của anh ta được đưa đến chợ đen để hoàn tất giao dịch phi pháp. Daisy thất hồn lạc phách, nằm trên bàn giải phẫu. Win lại đến giao cơm. Daisy vẫn không muốn cam chịu. Cô cùng Win âm mưu chạy trốn. Nhưng từng cử động của hai người đều bị Alex theo dõi qua camera. Hắn bảo em trai vào, giả vờ hỏi han vài câu. Win đang nôn nóng, nhất thời bối rối. Alex vẫn rất bình tĩnh, bịa một cái cớ gạt Win ra ngoài. Tiếp đó hắn mang mặt nạ phòng độc tiến vào phòng bí mật. Daisy lập tức đề phòng. Hắn nhìn thẳng vào mắt cô, biết cô đã thành công mê hoặc Win và đang tìm cách trốn khỏi đây. Nhưng làm sao cô có thể thoát khỏi tầm kiểm soát của hắn? Daisy cố chống chế, tôi không có. Muốn lừa hắn ư? Đúng là điên rồ. Hắn bước tới, tháo chốt bình khí gây mê. Làn khói độc lập tức tràn ngập trong phòng. Daisy vội lấy quần áo bịt chặt miệng mũi nhưng vẫn bị gây mê. Rồi hắn cầm kim chỉ làm một hành động ghê rợn, đến mức ám ảnh khâu miệng của Daisy lại. Chưa dừng lại ở đó, hắn tiếp tục khâu cả phần dưới của cô, thực sự phát huy tốt hai chữ tàn nhẫn. Ngay sau đó, Win quay về. Nhìn thấy nữ thần của mình bị tra tấn dã man như vậy, hắn tức điên. Nhào tới, cắt đường chỉ trên miệng Daisy. Alex liền tiến lên ngăn cản. Lần này Win giận dữ đẩy ra, hắn giờ đã không còn là cậu em trai ngoan ngoãn nữa. Còn đẩy ngã Alex, rồi điên cuồng đập đầu anh trai mình xuống đất liên tục. Giải quyết xong anh trai, Win vội vàng đến chăm sóc Daisy. Trong lúc hắn luống cuống giặt khăn, thì Daisy đã tỉnh lại từ lúc nào. Cô âm thầm tiến đến, cầm lấy bình khí gây mê, nhân cơ hội tấn công Win khiến hắn ngây ngất. Daisy cố khập khiễng rời khỏi phòng bí mật trong lo sợ. Cô đi băng qua một đường hầm tối tăm, và cuối cùng cô đã thoát khỏi địa ngục trần gian đầy ám ảnh này. Một năm sau, hai tên sát nhân vẫn như cũ, cho đến khi nhận được tin nhắn cầu cứu từ người bị thương. Trong một khu rừng núi sâu, hai người đẩy cán lại trước mặt người bị thương, rồi giả vờ kiểm tra sơ bộ. Nào ngờ, đối phương bất ngờ tấn công bằng súng điện khiến hắn không kịp phản ứng, và Win cũng bị đối xử tương tự. Khi họ tỉnh dậy lần nữa, lại trở lại căn phòng bí mật. Lần này, Daisy đã trở thành thợ săn. Tên sát nhân bây giờ bị trói trên giường. Daisy sung sướng khi chứng kiến cảnh hắn sắp chịu tra tấn. Gia đình của những người bị thương hoặc đã chết cũng được cô kéo đến. Họ đều cầm dao đứng bên cạnh, khiến View như phát điên. Ai cũng sẵn sàng xé xác hai tên bệnh hoạn này. Alex lúc này đành cam chịu chỉ xin tha cho Win, nhưng Daisy không để ý. Cô cầm một cây tua vít và trực tiếp cắm vào ngực Alex. Bất ngờ, bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Hóa ra là tên bên chợ đen đến lấy hàng. Daisy rất bình tĩnh nhìn hắn. Tên đó còn tưởng Daisy là đồng bọn, liền đề nghị trả một số tiền lớn cho một lá gan, với mỗi bộ phận đều có mức giá tương ứng. Daisy liền bảo cho cô chút thời gian. Cuối cùng, hai anh em cũng phải trả giá cho sự tàn bạo của mình bằng những hình phạt tra tấn thể xác khủng khiếp. Đây được xem như lời cảnh báo về luật nhân quả. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Mỗi một like và mỗi một đăng ký của các bạn là động lực để mình ra thêm nhiều video hơn nữa. Xin chân thành cảm ơn.